lần đầu mình gặp nhau. Just like a star, I stay up for long. Lần đầu biết rung động. While everything is changed, just cannot help but stay. Just like a star, don't even see myself get old. It's hard to be explained. I wanna break away. I keep on praying. Oh, I. Lần đầu có người theo dõi và đồng hành cùng mình trên cả một quãng đường dài. Lần đầu, hai đứa phải đối mặt với thử thách quá lớn. Và lần đầu có người thương em đến vậy. Bảy năm, không quá dài nhưng cũng không quá ngắn, đủ để anh, em và cả tình cảm của chúng ta trưởng thành. Cảm ơn anh. Cảm ơn em. Life is wonderfully beautiful.
hôm nay là ngày vui của con trai cô á, thì cô thấy rất là vui, hạnh phúc, như lại mình có dâu mới mà. Mình có thêm dâu, thêm con trong nhà. Tại vì mình vui nên mình không có thấy mệt gì hết. Thấy phấn khởi. On that tree you died. 3 days further on, the rising of the sun. Tuy rằng có mệt thiệt, mà thấy con cái nó trưởng thành lên người mà hạnh phúc là mừng rồi. And I just wanna say thank you, thank you, thank you, thank you. Mẹ thì mấy hôm á, nói chung là cũng lo lắng hoang mang, sợ nhiều khi công việc không có được ổn. Mà hôm nay tới hôm nay á, thì nhìn lại những gì á, các con nó chuẩn bị á, thấy cũng hài lòng và vui. Được sự đồng ý của hai gia đình, hôm nay họ nhà trai tôi mang xính lễ sang đây để tiến hành làm lễ hội cho hai cháu. Hai gia đình, hai dòng họ là thông gia của nhau. Và các cháu cũng kể từ hôm nay được phép gọi bố mẹ đôi bên là bố mẹ. Trên một ngày cách đây 10 phút, thì đồng này gọi cô này là cô. Bây giờ là mẹ nhé. Được phép rồi. Ba mẹ cũng chúc tụi con là được nhiều hạnh phúc, lúc nào cũng thương yêu nhau, sống biết nhường nhịn nhau đó, để cho cuộc sống của mình nó lúc nào cũng chan hòa hết. Các em nó quen nhau tới nay là chính thức là đã 7 năm, mà ngày hôm nay được thành quả như thế này thì ba mẹ cũng cầu chúc các con sẽ tiến tới là thật là hạnh phúc, chăm lo chăm sóc cho nhau.